Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình, nơi chia sẻ những điều thú vị. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá 7 loài động vật kỳ lạ mà ít người biết đến. Còn bây giờ, chúng ta cùng bắt đầu hành trình thú vị này thôi. Axolotl, hay còn gọi là kỳ nhông Mexico, là một trong những sinh vật kỳ lạ và hấp dẫn nhất trên thế giới động vật. Điều khiến Axolotl trở nên đặc biệt chính là khả năng tái sinh các bộ phận cơ thể mà hiếm loài nào có được. Nếu chẳng may bị mất một chiếc chân, một phần đuôi, thậm chí là những cơ quan phức tạp như tim hoặc một phần não, Axolotl vẫn có thể mọc lại hoàn toàn, không để lại sẹo hay dấu vết tổn thương nào. Khả năng này khiến các nhà khoa học và những người yêu động vật trên toàn thế giới không khỏi kinh ngạc và tò mò. Không chỉ dừng lại ở việc tái tạo chân hay đuôi, Axolotl còn có thể phục hồi các mô phức tạp như tủy sống, mắt và thậm chí là một phần của tim hoặc não bộ. Quá trình này diễn ra một cách tự nhiên và hiệu quả, giúp Axolotl sống sót trong môi trường hoang dã đầy rẫy nguy hiểm. Điều này đã biến Axolotl thành một biểu tượng của sự sống mãnh liệt và khả năng vượt qua nghịch cảnh. Axolotl là loài động vật lương cư đặc hữu của các hồ nước ngọt ở Mexico. Nổi bật nhất là họ Xochimilco, một di sản văn hóa thế giới. Đây là môi trường sống lý tưởng với nguồn nước trong lành, nhiều thực vật thủy sinh và hệ sinh thái đa dạng. Tuy nhiên, hiện nay môi trường sống tự nhiên của Axolotl đang bị thu hẹp nghiêm trọng do đô thị hóa, ô nhiễm và sự xâm lấn của các loài ngoại lai. Về ngoại hình, Axolotl có thân hình nhỏ nhắn, chiều dài trung bình từ 15 đến 30 cm với màu sắc đa dạng như trắng, hồng, vàng, đen hoặc xám. Đặc biệt, hai bên đầu Axolotl có những chiếc mảng ngoài hình lông vũ, giúp chúng hô hấp dưới nước và tạo nên vẻ ngoài vô cùng độc đáo, dễ thương. Những chiếc mảng này không chỉ là điểm nhấn về mặt thẩm mỹ, mà còn là đặc điểm sinh học quan trọng giúp Axolotl thích nghi với môi trường nước. Một điều thú vị nữa là Axolotl giữ lại các đặc điểm ấu trùng suốt đời, hiện tượng này gọi là neoteny. Khác với các loài kỳ nhông khác, Axolotl không trải qua quá trình biến thái hoàn toàn để trở thành kỳ nhông trưởng thành sống trên cạn. Thay vào đó, chúng duy trì hình dạng và lối sống dưới nước từ khi còn nhỏ cho đến lúc trưởng thành, giúp chúng thích nghi tốt hơn với môi trường sống đặc thù. Khả năng tái sinh phi thường của Axolotl đã thu hút sự chú ý của giới khoa học trên toàn thế giới. Các nhà nghiên cứu đang nỗ lực tìm hiểu cơ chế di truyền và sinh học đằng sau quá trình tái tạo mô của Axolotl, với hy vọng có thể ứng dụng vào y học tái tạo cho con người. Nếu thành công, những phát hiện này có thể mở ra kỷ nguyên mới trong việc chữa lành vết thương, phục hồi các cơ quan bị tổn thương, hoặc thậm chí là tái tạo các chỉ bị mất cho bệnh nhân. Tuy nhiên, Axolotl đang phải đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng do môi trường sống bị ô nhiễm nặng nề, sự phát triển đô thị và việc du nhập các loài cá ngoại lai ăn thịt. Số lượng Axolotl ngoài tự nhiên đã giảm mạnh trong những thập kỷ gần đây, khiến chúng trở thành một trong những loài động vật quý hiếm nhất thế giới. Nhiều tổ chức bảo tồn và các nhà khoa học đang nỗ lực phục hồi môi trường sống và nhân giống Axolotl trong điều kiện nuôi nhốt để bảo vệ loài sinh vật đặc biệt này khỏi nguy cơ biến mất vĩnh viễn. Không chỉ nổi tiếng trong giới khoa học, Axolotl còn là biểu tượng của sự sống, sự tái sinh và may mắn trong văn hóa Mexico. Hình ảnh Axolotl xuất hiện trong nghệ thuật, truyền thuyết và các lễ hội truyền thống, thể hiện niềm tin vào sức mạnh vượt qua khó khăn và khả năng đổi mới không ngừng. Đối với người dân Mexico, Axolotl không chỉ là một loài động vật mà còn là biểu tượng văn hóa gắn liền với lịch sử và tâm linh của dân tộc. Việc nghiên cứu cơ chế tái sinh của Axolotl không chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về sinh học tiến hóa, mà còn mở ra hy vọng lớn cho y học hiện đại. Nếu có thể giải mã và ứng dụng thành công các gen và protein liên quan đến quá trình tái tạo mô của Axolotl, con người có thể tiến gần hơn đến việc chữa lành các vết thương nghiêm trọng, phục hồi chức năng cho những người bị tai nạn hoặc mắc các bệnh về mô và cơ quan. Ngoài giá trị khoa học và văn hóa, Axolotl còn được nhiều người yêu thích và chọn làm thú cưng nhờ vẻ ngoài dễ thương, tính cách hiền lành và khả năng thích nghi tốt với môi trường nuôi nhốt. Tuy nhiên, việc nuôi Axolotl đòi hỏi người nuôi phải có kiến thức về chăm sóc động vật thủy sinh, đảm bảo môi trường nước sạch, nhiệt độ ổn định và chế độ dinh dưỡng phù hợp để Axolotl phát triển khỏe mạnh. Axolotl là loài ăn tạp, chủ yếu ăn các loài động vật nhỏ như giun, côn trùng, cá nhỏ và đôi khi là thức ăn viên chuyên dụng. Chúng săn mồi bằng cách hút con mồi vào miệng một cách nhanh chóng, thể hiện bản năng săn mồi linh hoạt dù có vẻ ngoài hiền lành. Để Axolotl sống khỏe mạnh, người nuôi cần thường xuyên thấy nước, kiểm tra chất lượng nước và đảm bảo bể nuôi đủ rộng để Axolotl vận động. Ngoài ra, Axolotl rất nhạy cảm với các hóa chất và thay đổi môi trường, nên việc chăm sóc chúng đòi hỏi sự kiên nhẫn và hiểu biết nhất định. Nếu được chăm sóc đúng cách, Axolotl có thể sống từ 10 đến 15 năm trong điều kiện nuôi nhốt. Axolotl không chỉ thu hút sự chú ý của các nhà khoa học mà còn là điểm nhấn hấp dẫn tại các thủy cung, sổ thú trên khắp thế giới. Nhiều người lần đầu nhìn thấy Axolotl đều bị cuốn hút bởi vẻ ngoài kỳ lạ, đôi mắt to tròn và nụ cười vĩnh cửu của chúng. Bạn đã từng nhìn thấy Axolotl ngoài đời chưa?
Nếu chưa, hãy thử một lần đến các thủy cung hoặc sở thú để tận mắt chiêm ngưỡng sinh vật đặc biệt này nhé. Hành trình khám phá thế giới động vật kỳ lạ vẫn còn rất nhiều điều thú vị phía trước. Hãy cùng mình tiếp tục tìm hiểu về những sinh vật độc đáo tiếp theo nhé. Sao La, hay còn được gọi là kỳ lân châu Á, là một trong những loài động vật quý hiếm và bí ẩn nhất hành tinh. Không chỉ là niềm tự hào của Việt Nam và Lào, Sao La còn khiến cả thế giới kinh ngạc bởi sự xuất hiện bất ngờ và vẻ đẹp kỳ lạ của mình. Trong giới khoa học, Sao La được ví như báu vật sống của rừng già Đông Dương bởi sự hiếm hoi và những bí ẩn chưa được giải đáp xung quanh loài vật này. Từ lâu, người dân địa phương đã truyền tải nhau về một sinh vật kỳ lạ, nhưng phải đến cuối thế kỷ 20, thế giới mới chính thức biết đến sự tồn tại của Sao La. Sao La được phát hiện lần đầu vào năm 1992 tại vùng biên giới hiểm trở giữa Việt Nam và Lào, thuộc dãy Trường Sơn hùng vĩ. Sự kiện này đã gây chấn động giới khoa học quốc tế, bởi trong suốt nhiều thập kỷ, rất hiếm khi một loài thú lớn mới lại được phát hiện ở châu Á. Các nhà khoa học đã tìm thấy những chiếc số và cấp sừng lạ trong nhà dân bản địa, mở ra hành trình truy tìm dấu vết của loài vật bí ẩn này. Dù được gọi là kỳ lân, Sao La không có một chiếc sừng duy nhất như trong truyền thuyết, mà sở hữu hai chiếc sừng song song, thẳng và nhọn hoắt, dài tới 50 cm. Chính đặc điểm này đã tạo nên vẻ ngoài cực kỳ đặc biệt và dễ nhận biết cho Sao La. Những chiếc sừng này không chỉ là vũ khí tự vệ mà còn là biểu tượng của sự bí ẩn, khiến Sao La trở thành đề tài nghiên cứu hấp dẫn cho các nhà động vật học trên toàn thế giới. Tuy nhiên, Sao La cực kỳ khó gặp trong tự nhiên. Từ khi được phát hiện đến nay, các nhà khoa học chỉ ghi nhận được vài lần bắt gặp Sao La ngoài rừng, chủ yếu qua bẫy anh hoặc dấu vết để lại. Sự bí ẩn này càng làm tăng thêm giá trị và sức hút của loài vật đặc biệt này. Nhiều chuyên gia đã phải mất hàng tháng trời lặn lội trong rừng sâu, chỉ để hy vọng nhìn thấy một cái bóng lướt qua của Sao La. Sao La có bộ lông nâu sầm, mượt mà, nổi bật với những vết trắng đặc trưng trên mặt và sống mũi. Đôi mắt to tròn, đến láy của Sao La luôn ánh lên vẻ cảnh giác, như thể luôn sẵn sàng biến mất vào rừng rậm bất cứ lúc nào. Những đặc điểm này không chỉ giúp Sao La ngụy trang hoàn hảo giữa tán rừng, mà còn khiến bất cứ ai may mắn nhìn thấy đều không thể quên được vẻ đẹp độc đáo ấy. Về kích thước, Sao La chỉ lớn ngang một con bò con, với thân hình thon gọn, chân dài và dáng đi uyển chuyển, nhanh nhẹn. Chúng di chuyển nhẹ nhàng qua những lùm cây rậm rạp, gần như không gây tiếng động, khiến việc phát hiện ra chúng càng trở nên khó khăn hơn. Sự linh hoạt này là một trong những bí quyết giúp Sao La sinh tồn giữa môi trường rừng núi hiểm trở, nơi đầy rẫy những nguy hiểm rình rập. Sao La là loài động vật ăn cỏ, sống ẩn mình trong những khu rừng rậm nhiệt đới nguyên sinh. Thức ăn chủ yếu của chúng là các loại lá cây non, quả rừng và cổ tươi mọc dưới tán rừng. Nhờ chế độ ăn này, Sao La đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì sự cân bằng sinh thái của hệ rừng Trường Sơn. Tuy nhiên, chính lối sống kín đáo và tập tính nhút nhát đã khiến Sao La trở thành một trong những loài động vật khó nghiên cứu nhất thế giới. Đáng buồn thay, Sao La hiện đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng nghiêm trọng. Săn bắt trái phép để lấy sừng và thịt, cùng với nạn phá rừng, mở đường và phát triển nông nghiệp đã khiến môi trường sống của Sao La ngày càng bị thu hẹp. Những cạm bẫy đặt trong rừng không chỉ đe dọa Sao La, mà còn khiến nhiều loài động vật quý hiếm khác rơi vào cảnh nguy hiểm. Nếu không có những biện pháp bảo vệ kịp thời, Sao La có thể sẽ biến mất mãi mãi khỏi tự nhiên. Trước thực trạng đó, nhiều tổ chức bảo tồn trong nước và quốc tế đã chung tay hành động để cứu lấy Sao La. Các dự án nghiên cứu, giám sát bằng bẫy anh, giáo dục cộng đồng và tuần tra chống săn bắt đang được triển khai rộng khắp tại các khu bảo tồn trọng điểm. Các nhà khoa học không ngừng nỗ lực tìm hiểu tập tính, sinh thái và di chuyển của Sao La, với hy vọng có thể nhân giống và phục hồi quần thể trong tương lai. Sự phối hợp giữa chính quyền, người dân địa phương và các tổ chức quốc tế là chìa khóa để bảo vệ thành công loài kỳ lân châu Á này. Sao La không chỉ là biểu tượng cho sự bí ẩn và vẻ đẹp hoang dã của thiên nhiên Việt Nam, mà còn là minh chứng cho sự đa dạng sinh học quý giá của dãy Trường Sơn. Hình ảnh Sao La xuất hiện trên các poster, tài liệu bảo tồn và thậm chí cả tem thư, như một lời nhắc nhở về trách nhiệm của chúng ta trong việc bảo vệ những giá trị tự nhiên độc đáo mà đất nước sở hữu. Mỗi cá thể Sao La còn sống sót là một hy vọng cho tương lai của rừng già Việt Nam. Bạn có tự hào khi Việt Nam sở hữu một loài động vật kỳ lạ và quý hiếm như Sao La không? Hãy cùng chung tay bảo vệ Sao La và những sinh vật hoang dã khác để thế hệ mai sau vẫn còn cơ hội chiêm ngưỡng kỳ lân châu Á giữa đại ngàn Trường Sơn. Mỗi hành động nhỏ của chúng ta hôm nay sẽ góp phần giữ gìn sự sống cho những điều kỳ diệu của thiên nhiên Việt Nam. Tiếp theo là bạch tuộc Dombo, sinh vật biển sâu với hai tai vồi lớn, thực chất là vây giúp chúng di chuyển dưới nước. Chúng sống ở độ sâu từ 400 đến 4.800 mét dưới đáy đại dương, nơi ánh sáng không thể chạm tới. Dumbo octopus nhỏ nhắn, thường chỉ dài 23 cm nhưng có cá thể lớn tới 1,8 mét. Mỗi lần bơi, chúng vẫy hai tai như đang bay lượn, tạo nên hình ảnh cực kỳ dễ thương. Dumbo octopus có thể biến đổi màu sắc để ngụy trang và phóng thích chật nhảy tự vệ. Thức ăn chủ yếu là giáp xác, sên biển và sinh vật phù du.
Chúng rất hiếm khi bị bắt gặp, chủ yếu được nghiên cứu qua tàu ngầm điều khiển từ xa. Bạn có muốn một lần được ngắm nhìn bạch tuộc Dumbo bơi lội như trong phim hoạt hình không? Narwhal, hay còn gọi là kỳ lân biển, là một loài vật rất đặc biệt ở Bắc Cực. Chúng có một chiếc ngà dài giống như sừng của kỳ lân, mọc ra từ đầu. Chính vì hình ảnh này mà Narwhal đã trở thành nguồn cảm hứng cho rất nhiều câu chuyện cổ tích về những sinh vật thần thoại, khiến nhiều người tin rằng kỳ lân thật sự có ngoài đời. Trong thế giới động vật, Narwhal nổi bật với vẻ ngoài độc đáo, vừa bí ẩn vừa cuốn hút, làm cho bất cứ ai nhìn thấy cũng phải tò mò và ngạc nhiên. Narwhal thuộc hộ cá voi, chúng sống ở những vùng biển cực lạnh quanh Greenland, Canada và Nga. Những nơi này quanh năm đóng băng, nhiệt độ nước thường xuyên dưới 0 độ C, tạo nên một môi trường sống vô cùng khắc nghiệt mà chỉ những loài vật đặc biệt mới có thể sống sót. Narwhal thường bơi thành từng nhóm nhỏ, lượn lờ giữa những tảng băng trôi và hiếm khi rời khỏi vùng biển Bắc Cực lạnh giá này. Mỗi năm, Narwhal lại thực hiện những chuyến di cư rất dài, tới hàng trăm km, để tìm kiếm thức ăn và tránh những vùng biển bị đóng băng hoàn toàn. Chúng có khả năng định hướng cực kỳ tốt, nhờ vào việc cảm nhận từ trường trái đất và dùng âm thanh để tìm đường dưới lớp băng dày đặc. Chiếc ngà dài tới 3 mét của Narwhal thực ra là một chiếc răng nanh mọc dài ra bất thường, xoắn lại như một cái mũi khoan. Ngà này thường chỉ có ở con đực, nhưng đôi khi con cái cũng có. Cấu trúc của chiếc ngà rất đặc biệt, với hàng triệu dây thần kinh chạy dọc bên trong, giúp Narwhal cảm nhận được những thay đổi nhỏ nhất của nước biển, như nhiệt độ, áp suất hay độ mặn. Các nhà khoa học trước đây từng nghĩ rằng ngà của Narwhal chỉ dùng để chiến đấu hoặc thể hiện sức mạnh. Nhưng ngày nay, nhiều nghiên cứu cho thấy chiếc ngà này còn là một công cụ cảm biến cực kỳ tinh vi, giúp Narwhal sống sót trong môi trường khắc nghiệt. Ngà của Narwhal giúp chúng cảm nhận môi trường xung quanh, tìm kiếm thức ăn và giao tiếp với những con Narwhal khác. Khi gặp nhau, Narwhal thường dùng ngà chạm nhẹ vào nhau như một cách chào hỏi hoặc thể hiện sự thân thiện. Hành động này còn được gọi là tusking, là một phần quan trọng trong cách chúng giao tiếp với nhau. Chúng còn nổi tiếng với khả năng phát ra siêu âm để định vị và liên lạc dưới nước. Narwhal tạo ra rất nhiều âm thanh khác nhau như tiếng click, tiếng huýt sáo và rung động, giúp chúng nhìn được trong bóng tối hoàn toàn dưới lớp băng dày. Nhờ khả năng định vị bằng âm thanh này, Narwhal có thể tìm thấy con mồi, tránh chướng ngại vật và giữ liên lạc với các thành viên trong đàn dù ở khoảng cách xa. Các nhà nghiên cứu đã ghi lại được những bản hòa nhạc dưới nước của Narwhal, cho thấy sự đa dạng và phức tạp trong cách chúng giao tiếp. Điều này giúp Narwhal trở thành một trong những loài động vật biển thông minh và bí ẩn nhất hành tinh. Narwhal ăn cá, mực và các loài động vật nhỏ. Chúng có thể lẫn sâu tới 1.000 đến 500 mét để săn mồi. Chúng là những thợ săn rất giỏi, có thể nhịn thở tới 25 phút dưới nước lạnh giá. Khi săn mồi, Narwhal sử dụng khả năng định vị bằng âm thanh để tìm và bắt gọn con mồi trong bóng tối hoàn toàn dưới lớp băng dày. Narwhal còn được mẹ chăm sóc rất cẩn thận trong những năm đầu đời. Chúng học cách bơi, lẩn sâu và săn mồi từ những con Narwhal lớn hơn trong đàn. Sự gắn kết gia đình và xã hội của Narwhal rất bền chặt, giúp chúng vượt qua những thử thách khắc nghiệt của Bắc Cực. Dù có vẻ ngoài ấn tượng, Narwhal lại rất hiền lành và nhút nhát với con người. Chúng thường tránh xa tàu thuyền và hiếm khi lại gần những nơi có hoạt động của con người. Sự dè dặt này giúp Narwhal tránh được nhiều nguy hiểm, nhưng cũng khiến việc nghiên cứu và quan sát chúng trở nên vô cùng khó khăn. Việc bắt gặp Narwhal ngoài tự nhiên là điều cực kỳ hiếm, ngay cả những nhà khoa học và nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp cũng phải chờ đợi nhiều ngày, thậm chí nhiều tuần giữa băng giá Bắc Cực mới có thể nhìn thấy bóng dáng kỳ lân biển xuất hiện giữa biển băng mênh mông. Hiện nay, Narwhal đang bị đe dọa bởi biến đổi khí hậu và nạn săn bắt lấy ngà. Băng ở Bắc Cực tan chảy khiến môi trường sống của Narwhal ngày càng thu hẹp, nguồn thức ăn giảm sút và nguy cơ bị mắc kẹt dưới lớp băng tăng cao. Ngoài ra, ngà của Narwhal từng bị săn lùng như một vật phẩm quý hiếm, khiến số lượng loài này giảm mạnh trong quá khứ. Ngày nay, nhiều tổ chức bảo tồn và cộng đồng địa phương đang nỗ lực bảo vệ Narwhal, nghiên cứu tập tính và môi trường sống của chúng để đảm bảo loài kỳ lân biển này không biến mất khỏi đại dương. Những nỗ lực này không chỉ giúp Narwhal mà còn góp phần bảo vệ toàn bộ hệ sinh thái Bắc Cực. Bạn có nghĩ mình sẽ được nhìn thấy kỳ lân biến thật ngoài đời không? Nếu có cơ hội đặt chân đến Bắc Cực, hãy nhớ rằng mỗi lần bắt gặp Narwhal là một khoảnh khắc vô giá, nhắc nhở chúng ta về sự kỳ diệu và mong manh của thiên nhiên hoang dã nơi tận cùng trái đất. Ayei là loài vườn cáo kỳ lạ sống tại rừng rậm Madagascar, nổi bật với ngón tay giữa dài bất thường như cây đũa phép. Bộ lông xù rồi, mặt to phát sáng trong đêm và tai lớn, giúp chúng nghe ngóng mời âm thanh. Ngón tay dừa dùng để gõ lên thân cây tìm sâu bồ, sau đó khéo léo mới mời ra ăn. Như một nghệ sĩ ảo thuật của rừng xanh, Ayei là loài ăn đêm, leo trèo trên cành cây cao để tìm thức ăn như sâu bồ, trái cây, hạt và mật ong. Truyền thuyết từng coi Ayei là điểm xấu, nhưng thực tế chúng vô hại và rất quan trọng với hệ sinh thái Madagascar.
Hiện nay, Aye bị đe dọa bởi nạn phá rừng và săn bắt. Nhiều chương trình bảo tồn đang nỗ lực bảo vệ loài vườn cáo đặc biệt này. Bạn nghĩ sao về ngón tay ma thuật của Aye? Cuối cùng là ếch thủy tinh. Loài ếch có làn da bụng trong suốt đến mức bạn có thể nhìn thấy toàn bộ nội tạng bên trong. Chúng sống ở rừng nhiệt đới Trung và Nam Mỹ, gần các con suối hoặc trên lá ẩm ướt. Kích thước chỉ từ 3 đến 8 cm, cực kỳ khó phát hiện nếu không quan sát kỹ. Lớp da bụng trong suốt giúp ếch thủy tinh ngụy trang và giảm nhiệt độ cơ thể. Khi nằm trên lá, chúng gần như hòa lẫn với môi trường, tránh được kẻ săn mồi. Ếch thủy tinh sinh sản vào mùa mưa, chúng dán dưới lá cây trên mặt nước để tránh cá và các loài săn mồi khác. Hiện nay, chúng cũng đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng do mất môi trường sống và ô nhiễm nguồn nước. Bạn có muốn tận mắt nhìn thấy một chú ếch xuyên thấu không?